Xin chào tất cả các bạn. Chào mừng mọi người đã trở lại với kênh của Lala Plus. Ngày hôm nay Lala Plus sẽ nói về hai hành động theo dõi và đo lường trong bộ tiêu chuẩn ISO 9001 nha. Hai hành động này có vai trò như thế nào đối với việc thỏa mãn các điều khoản ISO và ý nghĩa của nó đối với tổ chức và doanh nghiệp. Nào, chúng ta cùng bắt đầu luôn nha. What we do here is go back. Này, ông Lulu, ông thử định nghĩa từ theo dõi là gì xem nào? Theo tôi thấy, theo dõi là một hoạt động rất phổ biến. Đúng rồi. Như là cảnh sát theo dõi tội phạm này, vợ theo dõi chồng ngoại tình này, bố theo dõi con xem có trốn học đi đánh điện tử không này. Ấy, sao mà nghĩ tiêu cực thế? Do ảnh hưởng quá nhiều bởi phim ảnh và báo đài đây mà. Đâu chỉ có phim ảnh, từ điển tiếng Việt người ta cũng định nghĩa thế mà. Ông xem đây này. Theo dõi là chú ý quan sát, thường là kín đáo và bí mật, từng hoạt động, từng diễn biến để biết rõ và để có sự ứng phó, xử lý kịp thời. Đúng vậy. Chúng ta thường hay sử dụng từ theo dõi với ý tiêu cực như thế này: rất bí mật và kín đáo khi nói đến từ theo dõi này. Cơ mà đối với ISO 9001 nói riêng, ngành chất lượng nói chung, thì theo dõi lại có khía cạnh tích cực hơn nhiều nha. Thì ISO định nghĩa như thế nào là theo dõi? Đầu tiên, theo dõi trong tiếng Anh là monitor. Và ISO định nghĩa monitor là xác định tình trạng của hệ thống, sản phẩm, dịch vụ hay hoạt động nào đó. Tức là xác định xem tình trạng của nó có gì đặc biệt, ổn định hay bất ổn. À, thế nó cũng tương tự như trong từ điển tiếng Việt nhỉ? Cũng là xem các hoạt động và diễn biến của nó như thế nào. Nhưng tôi thấy ở tiếng Việt mọi người thường tập trung chú ý vào tình tiết tiêu cực, tìm sự bất ổn để còn đấm, còn đá, còn đánh ghen gì đấy. Xu hướng của con người đấy mà. Những vụ hot đánh nhau, giật áo, đánh ghen các thứ thì xem đông lắm. Còn kênh YouTube hay như thế này thì lại bỏ qua. Không sao, tôi thấy kênh đang phát triển rồi mà. Đã có rất nhiều bạn trẻ muốn học tập về ISO 9001 và đã đăng ký kênh rồi đấy. Trở lại với chủ đề ngày hôm nay. Trong chất lượng thì theo dõi, monitor hướng chúng ta tập trung chú ý sự ổn định để xem sản phẩm, quá trình, hệ thống có duy trì sự ổn định hay không. Cơ mà tôi sẽ cho ông một định nghĩa sát sườn hơn. Đó là theo dõi monitor là quan sát gần hơn, kỹ hơn để xem xét, ghi lại, thu lại hoặc phát hiện các điều bất thường. Nhiều lúc ấy, cái từ theo dõi này tương tự như từ giám sát, surveillance. Ok, là vậy từ đo lường thì sao? Tôi thấy nó cũng phổ biến lắm đấy. Đo cái gì này, đo chiều cao này, cân nặng này. Nhưng định nghĩa cụ thể nó là gì nhỉ? Có phải là dùng cái gì để so với cái mình cần đo phải không? Ông định nghĩa như vậy thì chưa đúng. Cái ông nói chỉ là hành động mà thôi, chứ định nghĩa phải như ISO đây này. Đo lường là quá trình xác định một giá trị. ISO định nghĩa ngắn thế. Ngắn nhưng mà chất. Với định nghĩa này, đo lường phải có mục đích. Mục đích ở đây là xác định một giá trị nào đó. Sau đó để thực hiện được mục đích đấy thì chúng ta phải thực hiện một quá trình. Tức là phải có đầu vào là cần cái gì, đầu ra có đạt như mong đợi hay không. Một câu mà ông phân tích cũng ra nhiều ý ghê nhỉ. Có thể lấy ví dụ việc dạo gần đây bạn thấy hơi béo béo, muốn kiểm tra mình có béo thật không thì bạn phải làm gì? Thì phải cân xem tôi có tăng cân hay không chứ. Đúng rồi, xác định xem cân nặng của mình là bao nhiêu, tăng hay giảm, đó chính là mục đích. Còn thực hiện quá trình đo lường cân nặng này thì bạn phải kiếm cái đầu vào là cái cân, cái móc, hoặc là một cái gì đấy có thể đo được trọng lượng của bạn, rồi cân thử xem lên mấy kilo. Sau khi ra được cái output là cân nặng của mình thì bạn đã hoàn thành quá trình đo lường. Còn đối với chất lượng,
Đo lường là một quá trình có mục đích là xác định các giá trị thực của một đặc tính nào đó, so sánh nó với yêu cầu để biết chênh lệch với yêu cầu là bao nhiêu, để sau đó đưa ra điều chỉnh hoặc là action phù hợp. Như là việc bạn đo nhiệt độ phòng này, đo nồng độ của dung dịch axit, đo độ ẩm áp suất của không khí. Nhiệt độ cao quá thì bạn có thể giảm xuống, nồng độ không đủ thì bạn có thể thêm vào. Đó chính là sự đo lường. Như vậy mọi người đã rõ về theo dõi monitor và đo lường measurement rồi phải không? Ok, tôi cứ tưởng là biết rồi, cơ mà cũng khá là nhiều điều thú vị mà tôi không để ý đấy. Bây giờ hãy xem theo dõi và đo lường ảnh hưởng như thế nào đối với hệ thống quản lý chất lượng theo ISO 9001 nhé. Có hai tác động quan trọng nhất mà chúng ảnh hưởng tới QMS. Đó là điều đầu tiên, nếu như bạn không có theo dõi và đo lường thì sẽ không thực hiện đúng được cái nguyên tắc quyết định dựa trên bằng chứng, Evidence-based decision making. Sao lại không thực hiện được cái nguyên tắc này? Quyết định dựa trên bằng chứng thì điều đầu tiên chắc chắn bạn phải có evidence, bằng chứng. Mà nếu cần có bằng chứng thì phải làm gì? Thì tạo ra bằng chứng thôi. Để tạo ra bằng chứng thì bằng cách nào? Thì vẽ giả. Đệch. Không, phải làm thật việc thật chứ. Vẽ là gian dối trong audit đấy. Auditor phát hiện được là tạch ngay chứng chỉ đấy. Thế phải làm sao để có được các cái bằng chứng đấy? Nếu muốn có được các bằng chứng dữ liệu chính xác, đầy đủ thì phải dùng hai hành động theo dõi và đo lường. Theo dõi và đo lường sẽ giúp bạn có được số liệu đầy đủ và chính xác, chứ không thể quyết định bằng cái thông tin mơ hồ hoặc là qua trao đổi bằng miệng được. Nếu bạn thực hiện hai cái hành động hay quá trình theo dõi và đo lường này ấy, thì sẽ thỏa mãn được quyết định dựa trên bằng chứng, nguyên tắc rất quan trọng trong ISO 9001. Điều thứ hai, hành động theo dõi và đo lường sẽ giúp bạn thỏa mãn rất nhiều điều khoản trong ISO 9001. Đó là những điều khoản nào vậy? Mình có thể kể những điều khoản nổi bật. Đó chính là điều khoản 9.1, điều khoản 6.2, điều khoản 9.2 và đặc biệt điều khoản 9.3 xem xét lãnh đạo. Điều khoản 9.3 sẽ yêu cầu lãnh đạo cao nhất xem xét rất nhiều các hạng mục, kết quả mà hệ thống chất lượng cần phải quản lý. Mà chỉ có thông qua theo dõi và đo lường thì bạn mới có thể có được số liệu cung cấp cho việc xem xét của lãnh đạo này. Như là vấn đề bên ngoài này, kết quả của tính hiệu lực của hệ thống này, mức độ hài lòng khách hàng này, kết quả hoạt động của các quá trình này, vân vân. Đúng là những cái này mà không có sự theo dõi đo lường thì không lấy đâu ra được không ạ? Theo dõi và đo lường quan trọng khi áp dụng ISO 9001 thật. Như vậy là mình đã trình bày xong về theo dõi và đo lường rồi. Các bạn có thể thấy theo dõi và đo lường rất phổ biến trong cuộc sống hàng ngày. Và đặc biệt khi áp dụng ISO 9001 thì không thể thiếu được hai hành động này. Video sau mình sẽ nói về các hoạt động chi tiết liên quan đến theo dõi và đo lường. Hoạt động nào thì cần phải theo dõi, kết quả gì thì cần phải đo lường, hoặc là phải thực hiện cả hai, theo dõi và đo lường. Các bạn nhớ ấn theo dõi kênh, cũng là hành động theo dõi đấy, để không bỏ lỡ các video mới nhất nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nhé. Bye bye. Savannah.